đến chương trình trao đổi kiến thức học trống cùng Thuy Vo đến từ tiểu bang California. Sao mọi người? How everybody doing? Các bạn khỏe không? Hôm nay thời tiết California hơi windy các bạn, gió lạnh nhưng mà không có mưa. Now we are jumping the most important, the foundation section. This video will teach how to read term notation or note value section. Basic go through all of the note value, how to count the rest value and discuss how they read later. It's very important. You should go through this section and understand all of this information before action to play term. Thuy Vo hôm nay trở lại cái đề tài bài số 4 của The Foundation các bạn ha. Thì cái bài này nó gọi là How to Read Notation. Cái bài này rất là quan trọng các bạn ha. Nó cũng giống như đàn guitar hay đàn piano á, mình phải học cách đọc những ký hiệu trên cái nốt nhạc của nốt nhạc như thế nào trên những cái mặt trống hay là những cái dụng cụ trên mặt trống. Thì bây giờ Thuy Vo sẽ chỉ rất là căn bản các bạn ha. Trên cái nốt nhạc á, các bạn trên cái music sheet á, nó có tất cả là 5 line và 4 cái space. Thì Thuy Vo sẽ đếm từ ở trên đếm xuống ha các bạn ha. Cái line đó là cái đường gạch đó là số 1, 2, 3, 4, 5 từ trên đếm xuống các bạn ha. Cái space cũng vậy, là từ trên đếm xuống là Thuy Vo sẽ gọi là space 1, 2, 3, 4. The first section you see that a snare drum. That snare drum locate in two line down between line, not on the line, or I call space 2. Cái vòng tròn đó nằm ở giữa cái space số 2. Nhìn nhớ các bạn ha, từ trên đi đếm xuống nó gọi là snare. Thì đánh snare là như thế nào? Đánh snare là đánh như vậy nè, đánh ở trên cái mặt trống này nè các bạn ha. Nó gọi là đó là snare. Okay. The next one is a hi-hat. The hi-hat locate S on the top of line 1. S á, nằm ở trên top của cái line đầu tiên á, line thứ nhất á. Thì cái hi-hat đánh làm sao? Cái mặt trái, tay trái của Thuy Vo, hai cái symbol mà nhập lại Thuy Vo dạy bài trước đó. Đây các bạn ha. After that we have a hi-hat open. Just open a hi-hat a little bit. Một cái chữ S các bạn ha, ở nằm giữa cái vòng tròn đó. Cái chân bên tay trái của Thuy Vo đó thì mình thay vì mình đạp xuống á, mình mở lên một tí như vậy các bạn ha. Now we have a right symbol, a S with a line between on the top of the first line. Tiếp đó là nó gọi là cái right symbol các bạn ha. Cái right symbol đó là cái chữ S á, chữ S dấu thập á các bạn, giống như X-ray vậy á, dấu thập đó có cái line xuyên qua ở giữa, nó gọi là right symbol. Là nó đánh như thế, như cái bên tay phải của Thuy Vo sắp ở bên đây nè. Thì cách đánh nó như vậy các bạn ha. Nhớ cái bài vừa rồi mà mình có 3 term, high term, mid term và low term. Thì cái ký hiệu của cái high term á là a high term in between a first space. Nó gọi là high term. Thì ký hiệu của high term á là nó nằm ở giữa space số 1 ha các bạn ha, từ trên đếm xuống thì nó gọi là high term. The mid term locate on the second line. Rồi cái ký hiệu của midterm á là bên tay phải của Thuy Vo này ha các bạn ha, nó nằm ở trên cái line thứ nhì, là cái hàng thứ nhì ha các bạn ha, nó gọi là midterm. In the low term is located on space 3 or 2 sections above the fourth space. And á, cái ký hiệu của cái low term ha các bạn ha, là cái dấu vòng tròn nó nằm ở space số 3 ha các bạn ha, từ trên đếm xuống space số 3 nó gọi là low term. Thì cái cách đánh làm sao các bạn ha, đánh như vậy ha, high term, mid term, low term. Next one is a bass drum, which locate on the border of space 4 from top to bottom. Thì cái ký hiệu nằm ở trong cái space cuối cùng á, space số 4 ha các bạn ha, nó gọi là bass drum. Thì bass drum đánh như vậy nè các bạn. Ok. Now look one line down, that is a hi-hat foot. S right on the bottom of line number 5. Tiếp các bạn ha, chữ S á, nó nằm ở gần xuống cái line cuối cùng luôn á, là ký hiệu của hi-hat foot. Ok, thở cái chân lên đạp xuống.
Next is alternate bass drum, one line through a small circle into it. Thì cái hiệu kế tiếp nó gọi là alternate bass drum ha các bạn ha. Cái vòng tròn á, nằm ở dưới cuối cùng, nó giống như chữ C là đồ á, của guitar các bạn ha. Có cái line nằm ở dưới á, là nó gọi là alternate bass drum. Okay. Next one is a rod stick. Rod stick is done on the side of snare drum. And then á, các bạn will have the cross stick á. Cross stick đằng sau nó giống như cái dấu hiệu của ở giữa của thành snare các bạn ha, nhưng mà cái dấu gạch cái hình chữ S á, thì cái cách đánh của nó là ở trên cái thành dòng trên cái thành sáp của snare ha các bạn ha. Okay. After that, we have a ghost note. I will mention more about ghost note on different sections later. So ghost note placed on the snare sound very quiet. Bước kế tiếp nó gọi là cái ghost note ha các bạn ha. Cái ghost note nó nằm ở trong cái bracket, nó cái khung của cái snare, cái dấu tròn của snare đó. Thì sau này Thuy Vo sẽ chỉ làm sao mà đánh cái ghost note ha các bạn ha. Thì bây giờ mình biết đọc ký hiệu trên cái ghost note là đánh, nó nằm ở cái space thứ nhì từ trên tím xuống hết các bạn ha. Ở trên mặt đen, nhưng mà đánh chặt, đánh yên tĩnh thôi. Okay. After that, we have a right cymbal bell. That's a right on the bell. Cái bước kế tiếp nó gọi là right cymbal bell ha các bạn ha. Cái bell nằm ở trên đây nè ha các bạn ha. Mình đánh như vậy nè với tay phải. And we have crash cymbal, which is one line under S. Sau đó mình có cái crash symbol là chữ S nằm ở trên cái line ở phần đầu hết các bạn ha. Thì cái crash symbol đánh như vậy nè. And we have one line under S above on the line inside the brackets called crash cymbal chop. Crash symbol chop đó các bạn ha. Chữ S có cái line, cái đường nằm ở giữa đó. Trong nó có cái bracket đó, là cái khung tròn nằm ở giữa đó các bạn ha. Nó gọi là crash symbol chop. Thì làm cách nào để đánh nó? Mình đánh nó xong á, rồi mình chụp nó lại, nó gọi là crash symbol chop đó các bạn, nó giống như vậy nè. Okay. Finally, we have a cold bell. This note value usually not play much, which is a diamond shape on the first line. Nó gọi là cowbell đó các bạn ha. Cowbell usually nó không có dùng nhiều trong quá trình chơi trống đó các bạn ha. Nó giống như cái dấu diamond, giống như cái dấu hột sòn ha các bạn ha, nằm ở trên cái lần thứ nhất ha, cái line thứ nhất nó gọi là cowbell các bạn ha. Bằng cách nào để nhớ? Mình phải bắt buộc phải học và phải nhớ và các bạn ha. Mình vẽ trên cái sheet đó, rồi từ đó mình viết xuống, mình phải nhớ, mình phải memorize. Chỉ có cách đó thôi các bạn. Rồi sau này mình dùng đó, mình học, mình tập trung với Thuy Vo làm sao mà dùng những ký hiệu đó để đánh ở trên quarter note, A note, later các bạn ha. Okay. Thuy Vo nghĩ mình đã xong bài số 4 của The Foundation các bạn. Thuy Vo nghĩ là cái video kế tiếp á, bài số 5 á, của The Foundation, Thuy Vo sẽ chỉ về cách đánh quarter note ha các bạn ha. So thank you to spend time and listen to my YouTube channel. Cảm ơn mọi người đã bỏ thời gian ra theo dõi chương trình học trống cùng với Thuy Vo. Thank you, bye bye.